Chào tất cả anh em. Hôm nay mình giới thiệu với tất cả anh em cái sản phẩm mình mới làm, đó là đồng hồ đo vôn và đo dòng. Mình cắm vào cho anh em xem. Mình tự làm hoàn toàn, chỉ mất 20k thôi các bạn ơi. Rất là đơn giản, làm cũng dễ lắm. Mà nó có nhiều công dụng quá, cho nên hôm nay mình làm video này để giới thiệu cho anh em cùng xem và cùng nghiên cứu để làm. Mục tiêu đầu tiên của mình làm cái này là để sạc cho điện thoại, đo được dòng sạc của nó. Mình sẽ cắm vào. Dòng sạc đã lên gần 1A các bạn ơi. Đang báo sạc này, điện thoại đang báo sạc các bạn này. 80%, nó đang báo sạc là 80% rồi các bạn. Dòng sạc lên ngon lành các bạn. Nếu các bạn tháo ra thì nó sẽ về 0A. Các bạn cắm vào thì dòng sạc sẽ ăn và đồng hồ sẽ báo ngay sạc bao nhiêu. Cái này gần 1A các bạn nha. Đây là công dụng đầu tiên rất là đơn giản luôn các bạn, là sạc cho điện thoại, tất cả các loại điện thoại, và sạc cho pin dự phòng, tất cả các loại pin dự phòng. Các bạn chỉ cắm vào là nó đo được cả dòng luôn các bạn nha. Là một công dụng rất đơn giản. Tiếp theo mình sẽ giới thiệu công dụng tiếp theo cho các bạn nha. Đây là cái đèn led để bàn các bạn. Và nó cắm sạc vào thì nó sạc pin để dùng lâu dài ở trên bàn làm việc các bạn. Mình cắm vào thì nó đang sạc là 0,4A. Khi mình cho nó đỏ lên thì tiêu thụ lớn hơn một tí là 0,5A. Các bạn có thể sạc bất kỳ loại đèn led nào mà cần cái cổng 5V này các bạn. Mình tháo ra là nó về 00. Các bạn có thể sạc bất cứ loại đèn nào các bạn nha. Chỉ cần sợi dây cắm này cắm vào 5V là được. Và các bạn có thể làm chủ được dòng sạc là bao nhiêu. Khi dòng sạc này báo 0A có nghĩa là đèn đã đầy rồi các bạn ạ. Bây giờ tiếp theo, công dụng tiếp theo các bạn nha. Đây là một sợi dây mình đã cắt ra, chỉ lấy 2 sợi dương và âm 5V để mình sẽ sạc kích cho pin của điện thoại hoặc là pin của 18650, pin cũ của laptop. Cái này nó kích cho pin rất là tiện lợi các bạn. Khi các bạn làm điện thoại mà pin bị kiệt thì nó không thể tự sạc được, là các bạn cần phải dùng một cái thiết bị để kích pin. Thì đây chính là thiết bị kích pin này các bạn. Mình sẽ cho 2 chân âm dương này vào đúng 2 cái chân của cái cục pin là nó sẽ sạc các bạn nha. Mình phải kích đúng chân các bạn nha. Rồi, đúng chân rồi các bạn. Vôn là đáng sạc là 4.0V và ampere đáng sạc là 1.1A các bạn ơi. Nó báo được cái dòng đáng sạc luôn các bạn nha. Sợ gì nó thay đổi là do cái tay mình á, nó chích không chuẩn. Các bạn tìm cách là kẹp luôn các bạn nha. Đó, đáng sạc tốt đó. Cái cách mà kích pin này thì các bạn chỉ làm tạm thời cho pin, khi nào nó lên được 3,7V thì mình ráp vào điện thoại và lúc đó sẽ sạc bình thường các bạn nhé. Chứ không phải là mình kích như vậy là kích mãi để cho nó đầy pin đâu. Như vậy sẽ rất là hại với pin các bạn ơi. Các bạn nhớ kỹ mình dặn nhá. Sau khi các bạn kích cái này rồi á, là nó sẽ, cái này nó trở thành đồng hồ luôn các bạn. Bây giờ nó có thể trở thành đồng hồ để đo các cái viên pin này các bạn ơi. Nếu mà pin
đây á, nó có thể đọc được các bạn. Đó, nó đang đọc được 3,6V các bạn này. 3,6V các bạn nhé. Mình đo viên pin bên này cho anh em xem này. Pin mà mạnh á, là đồng hồ nó sẽ sáng lên. Cái này 3,9 này. Bây giờ mình kẹp 2 viên pin cho các bạn xem này. Đấy, kẹp 2 viên pin 18650 mắc nối tiếp với nhau thì vốn bây giờ là 7,8V. Đồng hồ này khi không cần sạc cho pin thì lại dùng là làm đồng hồ đó vốn các bạn ơi. Có thể di chuyển ở mọi nơi để đo pin hiện tại bao nhiêu vôn, và mình đo 3 cục mắc nối tiếp với nhau các bạn này. Mình sẽ đo 3 cục các bạn nha. Đấy, các bạn thấy này, 3 viên pin mắc nối tiếp với nhau là gần 12V, 11,7V. Quá sức là thuận tiện. Các bạn có thể dùng nó đo tối đa là 30V các bạn nha. Đồng hồ này sử dụng tháng đo tối đa là 30V và thấp nhất là 3,6V. Rồi nó còn sáng mờ để cho chúng ta thấy. Rất là hiệu quả các bạn ơi. Đồng hồ này cũng có thể đo sạc pin 18650 này được các bạn. Bây giờ mình tiến hành đo cho các bạn, sạc cho các bạn xem nha. Mình sẽ cắm vào để lấy nguồn 5V này. Và mình sẽ kẹp vào một viên pin để cho các bạn sạc. Thấy nó sạc nha. Đúng 18650 các bạn nha. Đúng âm dương. Đấy. Đáng sạc là 1,1A. Vốn nó giảm xuống bởi vì đây là mình sạc kích trực tiếp. Các bạn nhớ nha, đây là sạc kích trực tiếp. Không nên sạc lâu các bạn nha, chỉ cần kích khi nào nó đủ 3,7V tới 3,8V là các bạn đưa vào mạch để hoạt động bình thường. Sau khi mà các bạn sạc xong, các bạn lấy đồng hồ ra là nó vẫn đỏ và nó báo luôn là pin bây giờ là đáng bao nhiêu. Pin bây giờ là 4,1V. Cái hay nằm ở đây các bạn nha. Các bạn không cần phải lấy đồng hồ khác đo nữa mà chỉ cần lấy đồng hồ này đo luôn. Còn khi nào các bạn sạc thì nó sẽ lại báo nguồn đang sạc. Các bạn không sạc nữa thì tháo ra thì nó lại bảo vốn của đồng hồ đang có là đã đầy chưa. Cái này mình rất thích cái chức năng này các bạn. Sạc xong là nó báo luôn cái vôn của viên pin. Sạc xong là được bao nhiêu vôn? Đang là 4,1V các bạn ơi. Rồi các bạn sẽ tiếp tục xem công dụng tiếp theo nha. Một công dụng tiếp theo rất là lợi ích luôn các bạn, đó là nó có thể phát hiện ra cục sạc điện thoại nào còn dùng được, cục sạc điện thoại nào bị hỏng các bạn ơi. Mình đang cắm ở đây là báo 5V, tức là đang sẵn sàng sử dụng. Và mình cắm cái cục sạc tiếp theo thì nó im lặng không có gì hết, chứng tỏ cục sạc tiếp theo này hỏng rồi các bạn nha. Hủy bỏ hoặc là đi sửa chữa các bạn. Cục sạc tiếp theo cũng là không đỏ. Các bạn thấy nó rất tiện lợi không? Trước khi các bạn tìm hiểu cục sạc này có sạc được hay không, các bạn cắm vào, nếu đỏ đèn và nhìn đúng 5,1V thì các bạn mới sử dụng các bạn nhé. Còn nếu mà các bạn nhìn thấy nó dưới 5V hoặc là nó cao hơn 5V thì các bạn biết rằng là cục sạc này cũng là đang bị lỗi các bạn ơi. Đây chính là tình huống mà nó phát hiện ra cục sạc này ra 9V các bạn này. Nếu cục sạc này đang ra 9,2V thì các bạn hiểu rằng không nên sạc điện thoại, không nên cắm sợi dây để tiếp tục sạc điện thoại các bạn nha.
Không nên cắm dây này và đưa vào điện thoại nha. Và chỉ khi nào mà các bạn cắm vào một cục sạc mà nó báo là 5V thì lúc đó các bạn mới dùng các bạn á. Đấy, 5V thì lúc đó các bạn mới dùng nha. Như vậy là cái công dụng này cũng rất là lợi hại các bạn ha. Nó dễ dàng đọc được vốn ra của cái cục sạc điện thoại này có ổn định hay không, có đúng 5V hay không, và dễ dàng phát hiện ra cục sạc điện thoại này báo 9V không đúng, và cục sạc bên này thì lại không có ra vôn, bị hỏng. Như vậy là mình vừa giới thiệu cho các bạn một số chức năng để các bạn thấy rằng cái đồng hồ mình mới làm là nó rất là lợi hại. Và sau này nếu phát hiện ra thêm những công dụng khác mình sẽ tiếp tục giới thiệu cho anh em nhé. Bây giờ mình cuối video mình sẽ giới thiệu cho anh em cách làm cái đồng hồ này rất là chi tiết luôn, và cách đấu dây như thế nào để các bạn có thể tự làm được. Các bạn tiếp tục xem phần sau thì các bạn sẽ biết mình làm đồng hồ này như thế nào nha. Mà chỉ mất 20k thôi. Cần dùng những linh kiện gì để tiếp tục các bạn xem và sẽ làm được. Chúc các bạn thành công trong cái đợt làm này các bạn ha. Để làm được cái dụng cụ đo này á, các bạn chuẩn bị cho mình đầu tiên là một cái vỏ nhựa. Đây là lấy từ cái vỏ hộp cục sạc laptop hỏng cháy, bỏ ruột bên trong lấy cái vỏ, và mình sẽ dùng cưa mình cắt hai ra, lấy một đoạn vừa đủ. Một cái đồng hồ đo vôn và ampere mua ở trên mạng các bạn nhá, tầm khoảng là 20k, rất là rẻ, mua ở Shopee 2 ngày là có các bạn. Mình sẽ để cái này vào bên trong sau khi đã cưa cái hộp ở một cái đoạn vừa đủ. Các bạn chuẩn bị một cái cọc cắm điện thoại để cấp nguồn ra, một cái dây cắm điện thoại để lấy điện vào 5V, một cái cọc sạc âm dương để ngoài cái việc sạc điện thoại thì các bạn có thể lấy điện ở đây cấp cho các cái việc khác như là quạt máy, như là đèn led, đèn bàn, hoặc là vân vân, các bạn muốn làm gì đó. Và cuối cùng là một cái cục sạc để sẵn sàng cấp nguồn cho tất cả cái dụng cụ này để trở thành một cái đồng hồ đo. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm nha. Bắt đầu cưa mà các bạn nha. Mình đã đánh dấu ở đây rồi, bây giờ mình chỉ cưa theo cái đường mình đánh dấu thôi. Cuối cùng cũng đã cưa được rồi các bạn nhá. Làm vệ sinh mấy cái này cho nó gọn, đẹp và sẵn sàng sử dụng. Rồi, đẹp rồi các bạn. Rồi, cái mình cần dùng là hai cái tấm này các bạn nhé. Đấy, với mục đích là để ốp cái đèn này vào bên trong này. Mình sẽ tháo trước hai cái rắc cắm của cái bộ đèn này và mình sẽ đưa vào đèn lọt vào bên trong này các bạn nha, và để tư thế này. Sau đó tiếp tục làm các bạn. Đã đến bước mình làm ổn định tất cả các cái bộ phận rồi các bạn. Mình đã cắm được cái này vô rồi này. Đây là cái bộ phận ra các bạn nha. Đây là cái đồng hồ. Còn đây là cái điện lấy vào từ sạc điện thoại, 5V lấy từ cục sạc điện thoại.
Quan trọng nhất là cái bảng ra này các bạn. Chấn cắm cho cục sạc điện thoại thì mình làm ở đây. Còn hai cái chấn cắm này á, là sẽ cắm dây để làm những việc khác, như là cho quạt máy, cho sạc pin 18650, hoặc là cho những cái việc khác nữa, lấy điện 12V, 9V, 15V hoặc lấy điện 5V. Tùy các bạn muốn dùng gì thì làm. Và hai chân này mình câu song song với cái bảng điện này. Khi mà điện áp 12V, 9V thì các bạn đừng sạc điện thoại, chỉ khi nào 5V mới sạc các bạn nha. Để thiết kế được cái đồng hồ đó, trước tiên các bạn phải mua được cái bảng đồng hồ này có tên là DSN VC288. Mình chịu gần cho các bạn xem luôn. Ở đây mình đã thiết kế cho các bạn xem và mình nối dây bằng tay. Mục đích là để các bạn nhìn rõ. Mình sẽ giải thích. Đây là cục sạc điện thoại iPhone cấp nguồn 5V ra cho cái dây sạc này. Dây này mình sẽ cắt ngắn đi, chỉ lấy sợi màu đỏ là dương 5V và dây màu đen này là 0V. Dây màu đỏ sẽ nối vào dây đỏ và dây vàng của cái bảng đồng hồ này các bạn. Và dây màu đỏ này cũng nối vào dây màu đỏ của cái chấn cắm ra sạc cho điện thoại. Mình cắm sẵn sàng cái dây sạc này vô để một lát nữa mình sẽ sạc điện thoại luôn nha. Rồi dây màu đen này á là 0V thì nối với hai dây màu đen nhỏ và lớn của cái đồng hồ này. Còn trên đồng hồ này chỉ còn là dây màu đỏ lớn này là dây đo dòng điện ra đó các bạn. Dây này là quan trọng lắm và nó ra chấn âm của cái chấn cắm cấp nguồn 5V cho điện thoại của bạn. Tất cả chỉ có vậy thôi các bạn. Có nhiều bạn hỏi mình là lấy cái này ở đâu các bạn ơi. Thì lấy cái này ở những cái cục sạc điện thoại hỏng. Các bạn trong gia đình có rất nhiều điện thoại hỏng, sạc điện thoại bị hỏng, các bạn đập ra lấy cái chân sạc này. Điều quan trọng nhất là các bạn phải lấy được 4 cái chân 0V, data 1, data 2 và dương 5V. Ở đây các bạn phải nối hai chân data 1, data 2 lại với nhau thì mới chuyển qua sạc nhanh được các bạn. Xin các bạn lưu ý điều này nhé. Khi đồ cái này thì các bạn phải nối data 1, data 2 lại với nhau thì dây sạc này mới chuyển qua sạc nhanh. Nếu không là điện thoại các bạn sẽ được sạc chậm và điều đó sẽ gây phiền toái cho các bạn. Bây giờ mình sẽ cắm cái điện thoại vào để sạc cho các bạn xem thực tế. Rồi dòng sạc 0,70V 4.7. Sợ gì ở đây mà vôn nó sụt xuống á, từ 5V mà xuống 4.7, 4.8 á, là do thế này các bạn. Ở đây là mình nối dây rất là dài và dây ở đây rất là nhỏ cho nên nó bị sụt áp. Khi các bạn để vào bên trong là các bạn cắt ngắn hết tất cả cái dây này, cắt ngắn hết, cắt tới đây các bạn á, cắt ngắn tới đây nhá, và dùng dây lớn. Hai dây này cũng dùng dây lớn thì nó không bị sụt tải các bạn nhá. Và điều này mình đã chứng minh ở trong này rồi này, không bị sụt tải bởi vì mình hàng dây rất là ngắn. Các bạn chú ý điều đó nha. Đó, rất đơn giản. Bây giờ mình tháo ra thì nó trở về 000. Mình cắm cái điện thoại vào thì nó sẽ sạc, báo sạc. Tất cả chỉ có vậy thôi các bạn. Mình không cần phải đưa cái sơ đồ ra đâu các bạn nha. Bây giờ mình sẽ cứ để như thế này để cho các bạn quan sát và làm. Và ở đây mình nhắc các bạn là hai cái rắc này có thể nhổ ra được các bạn, để rơi ra được và các bạn nhìn dễ hơn các bạn nhé.
Đó, mình để như vậy cho các bạn nhìn. Mình sẽ cho video chạy như vậy một lát để các bạn thấy và làm theo. Sau cùng mình cũng đã làm xong rồi các bạn ạ. Bảng đồng hồ đã được dán keo lại rất là chắc chắn. Đằng sau này là 2 cái cọc để mình làm sạc điện thoại, sạc pin, hoặc là dùng cho quạt máy, hoặc là làm gì đó các bạn yêu thích. Dùng tùy các bạn. Còn ở đây, chính ở đây là cái quan trọng nhất là sạc cho điện thoại. Bây giờ mình dùng cái này mình cắm thì dòng nó sẽ tăng các bạn nha. Mình dùng cái điện thoại này mình cắm vào cho các bạn xem và các bạn quan sát dòng nó tăng này. Đó, điện thoại nó đang sạc, dòng nó tăng lên 1A, trung bình là 1A các bạn nha. Vôn thì vẫn là 5V. Đây các bạn thấy tác phẩm mình làm xong là có tác dụng rõ ràng các bạn nha. Và mình nhớ ra thì nó về 000, không sạc điện thoại nữa. Và ở đây nó bảo này, không sạc. Giờ mình sẽ cắm lại các bạn nha. Tăng lên 1A liền các bạn. Đúng là rất có tác dụng. Bây giờ không dùng cái điện thoại này nữa nha, là mình đổi cái điện thoại khác đi. Dùng cái điện thoại khác xem sao. Cũng vậy thôi. Dòng sạc nó tương đối khác một tí thôi. Tùy theo cái điện thoại nó đang đầy pin hay là bị kiệt pin thì nó mới ăn dòng lớn hay nhỏ. Nếu mà sạc đầy rồi thì dòng màu xanh này là sẽ 000A. Còn mà pin đói thì nhiều khi phải lên tới 2A. Ở đây cục sạc này là cục sạc iPhone các bạn nhé. Và các bạn có thể dùng bất kỳ loại sạc gì cũng được hết các bạn. Bây giờ mình cắm thử cái cục sạc Oppo nha. Đây là Oppo các bạn nha. Và các bạn cũng đưa cái chỗ cắm này vào. Vậy là xong. Đỏ liền ha. Dòng sạc vẫn là 1A các bạn nha. Rất tốt. Kiểm soát dòng rất là tốt các bạn. Các bạn hãy quan sát kỹ lần nữa nha. Rõ ràng là tác phẩm rất là nhỏ gọn, tiện lợi. Lấy ra, lấy dây sạc ra và nó chỉ còn chừng này thôi. Khi nào cần sạc bên ngoài chứ không cần sạc điện thoại nữa thì các bạn phải cắm 2 chốt này vào và móc dây vào rồi các bạn nha. Nó đang chờ cái móc dây này. Còn nếu không dùng 2 cái này thì chỉ cho nó nằm về cho nó gọn và chỉ cần dùng cái dây sạc này thôi các bạn nha. Rồi các bạn cắm vào bất kỳ cục sạc nào nó cũng đều đỏ hết ha. Bây giờ mình thử cái cục sạc Samsung sạc một bên này xem sao nha. Nó có gì khác không các bạn nhé. Mình rồi, nếu sạc một bên thì mình để một bên, mình cũng cắm một bên thôi và
Như vậy thôi các bạn ha. Sạc này của bạn chưa ăn. Chắc là chưa ăn hay sao? Đúng rồi, cục sạc này đang có vấn đề. Mình lấy cục sạc khác xem sao. Thử cục này xem sao các bạn nhá. Cục này thì nó hướng cái mặt về bên này. Đấy, đỏ liền. Như vậy là cục sạc này có vấn đề các bạn. Dù là sạc Samsung thì nó vẫn tốt thôi, không thành vấn đề. Nó đeo bên nào cũng được hết các bạn. Mình thấy rất là yêu thích lúc này. Đó, các bạn thấy tiền lời không? Bên này thì cũng cắm được thôi. Đó là sạc Samsung. Còn sạc Oppo hay là iPhone này các bạn thì cũng tiền lời thôi. Tất cả đều rất là tiền lời. Mình cắm thử hết cho các bạn xem nha. Rất là tiền lời. Cho thằng này ra vì nó va chạm với dây sạc này các bạn. Tất cả đều sạc tốt các bạn ha. Các bạn thấy này, nó sạc rất tốt. Ở đây mình chỉ làm một sợi dây sạc, cho nên các bạn kiếm sợi dây sạc đá nắng á, sạc một chốt thành 3 giây á, thì các bạn cắm vào đây và các bạn sẽ làm sạc cùng lúc 2-3 máy vẫn được các bạn. Với cục sạc mạnh như cái Oppo này thì các bạn sạc 3 cái điện thoại cũng được, bởi vì cục sạc này rất mạnh. Cho nên các bạn dùng dây đá nắng nha, thì tuy là một cổng sạc nhưng có thể sạc được 3 máy. Hôm nay mình làm như vậy là mình cảm thấy rất là thành công rồi các bạn, và mình muốn trực tiếp giới thiệu với các bạn để các bạn có cái phương án làm theo giống mình nha. Mua một cái đồng hồ này và tự tay làm hoàn toàn các bạn. 2 cái cọc này cũng mua của mấy ca rất rẻ luôn này. Còn những cái cổng sạc này á, là các bạn lấy ở các cái cục họng, như cái này mình lấy ở trong cái cục họng này. Còn cái chân cắm này á, là lấy ở các cái giấy họng, những cái giấy mà bị hỏng này các bạn cắt ra tận dụng để tận dụng. Thôi video mình xin dừng ở đây các bạn nha. Mình rất là hài lòng về sản phẩm này và mình tin rằng các bạn cũng thích giống mình. Như vậy thì các bạn tranh thủ để làm thôi, và mình sẽ có một cái tác phẩm. Có một điều mình từng nói với các bạn là nếu cục sạc hỏng như hồi nãy, cái cục sạc này hỏng thì cắm vào không có điện, và cái hộp này trở thành cái vật kiểm tra cục sạc điện thoại có còn tốt hay không. Nếu không đỏ thì nó là hỏng và các bạn không cần phải sạc nữa. Chuyển qua cục sạc nào đỏ như thế này thì chúng ta sạc thôi. Thôi xin dừng video ở đây các bạn nha. Xin cảm ơn tất cả các bạn đã luôn đồng hành với kênh của mình. Xin chào và hẹn gặp lại.